Môn phái nào được xem là đại diện cho chính đạo và Phật Pháp? Là Thái Sơn Bắc Đẩu trên chốn giang hồ? Nơi nào có tàng kinh cát với hàng trăm pho sách võ, tuyệt kỹ công phu như Dịch Cân Kinh, Cửu Dương Thần Công, Niêm Hoa Chỉ Pháp, 72 tuyệt kỹ? Đó chính là môn phái Thiếu Lâm. Thiếu Lâm trong lịch sử và truyền thuyết. Thiếu Lâm tự là ngôi chùa lớn, được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 5 sau công nguyên trên núi Tung Sơn thuộc tỉnh Hà Nam, Trung Quốc. Chùa được vua Hiếu Văn nhà Bắc Ngụy dựng lên để tiếp đón và cung dưỡng Bồ Đề Đạt Ma, vị tổ sư của Thiền tông Phật giáo Trung Hoa, cũng là người được cho là khai sáng võ thuật Thiếu Lâm. Truyền thuyết kể rằng, khi Bồ Đề Đạt Ma đến Thiếu Lâm, ông nhận thấy các nhà sư có thể chất yếu đuối, khó tu hành lâu dài, nên đã sáng tạo ra phương pháp tập khí công, kết hợp thiền và vận động thân thể. Từ đó hình thành nền móng võ công Thiếu Lâm. Dần dần, võ học phát triển, kết hợp giữa nội công, ngoại công, cương nhu hài hòa. Thiếu Lâm trở thành một môn phái võ thuật vừa mang tính tự vệ, vừa thể hiện tinh thần thiền định sâu sắc. Thiếu Lâm trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung. Trong tiểu thuyết võ hiệp Kim Dung, Thiếu Lâm không chỉ là một võ phái, mà còn là biểu tượng cho chính đạo, Phật Pháp và sự uy nghiêm trong giang hồ. Đây là nơi quy tụ nhiều cao tăng, đại sư, sở hữu võ công thâm hậu, đại diện cho sự nghiêm cẩn, trí tuệ và từ bi. Dưới ngòi bút Kim Dung, Thiếu Lâm có vai trò trung tâm trong các biến cố võ lâm, từ thời Bắc Tống đến Minh Mạc. Dù nhiều lần lâm vào thế bị động hay khủng hoảng, Thiếu Lâm vẫn duy trì được vị thế tôn nghiêm là Thái Sơn Bắc Đẩu trong giang hồ. Môn phái Thiếu Lâm giữ vai trò nổi bật trong các tác phẩm sau: Thiên Long Bát Bộ, Tiếu Ngạo Giang Hồ, Ỷ Thiên Đồ Long Ký, và cũng có mặt trong hầu hết các tác phẩm kiếm hiệp Kim Dung. Võ công Thiếu Lâm, nội công thâm hậu. Nội công Thiếu Lâm là nền tảng cho mọi chiêu thức, giúp gia tăng sức mạnh, sức chịu đựng và khả năng phục hồi. Các cao thủ như Huyền Từ Phương Trượng, Hư Trúc trong Thiên Long Bát Bộ sở hữu nội công trầm ổn, thâm hậu, đủ để chống lại các địch thủ mạnh. Các môn nội công nổi tiếng gồm Dịch Cân Kinh, được cho là tuyệt kỹ do Bồ Đề Đạt Ma sáng tạo, giúp người luyện cải biến thể chất, đả thông kinh mạch, gia tăng sức mạnh vượt bậc. La Hán Phục Ma Thần Công, nội lực cương mãnh, thích hợp để trấn áp tà đạo. Quyền cước và binh khí. Võ công Thiếu Lâm thiên về quyền pháp, chưởng pháp và côn pháp. Các bài quyền mô phỏng hình tượng La Hán, Kim Cang, mô tả sự kết hợp giữa thiền định và sức mạnh. La Hán quyền, 72 chiêu, lấy thế vô chiêu thắng hữu chiêu, đơn giản nhưng ẩn chứa biến hóa. Kim Cang chưởng, dùng nội lực phát chưởng mạnh như sấm sét. Thiếu Lâm côn pháp, Thiếu Lâm vô côn, vô dĩ vi Thiếu Lâm. Câu nói thể hiện vị trí trung tâm của côn pháp, đặc biệt là Giáng Long Thập Bát Côn. Tuyệt học độc môn. Dịch Cân Kinh được coi là bí tịch số 1. Tẩy Tủy Kinh ít được nhắc đến hơn, nhưng theo truyền thuyết có thể cải tạo toàn bộ thân thể, thăng hoa cảnh giới nội lực. Phổ Độ Đại Pháp, võ học cao cấp, chỉ truyền cho trụ trì. Tổ chức, giới luật nghiêm minh. Khác với các môn phái như Võ Đan, Hoa Sơn, Cái Bang, nơi đệ tử có thể lập gia đình, tổ chức đơn giản, Thiếu Lâm duy trì đời sống tu hành khổ hạnh. Các đệ tử thường cạo đầu, tụng kinh, ăn chay, giữ giới. Hệ thống chức sắc gồm có Phương Trượng, đứng đầu, thường là cao tăng đức độ và võ công cao cường. Đệ tử giới luật chia làm nhiều cấp bậc: độn tăng, tăng nhân, tục gia đệ tử. 82 La Hán đường, nơi các cao thủ tu luyện, phòng thủ nội viện.
Đệ tử tục gia, theo môn phái Thiếu Lâm nhưng không đi tu, vẫn ăn mặn. Những nhân vật Thiếu Lâm nổi bật trong kiếm hiệp Kim Dung. 1. Huyền Từ Đại Sư, trong Thiên Long Bát Bộ. Là phương trượng uy nghiêm, có nội lực thâm hậu, là cha ruột của Hư Trúc, dù phạm giới luật. Huyền Từ không chỉ có võ công cao, mà còn là người có đạo đức, sẵn sàng hy sinh bản thân vì chính nghĩa. 2. Hư Trúc, trong Thiên Long Bát Bộ. Từ một tiểu hòa thượng vụng về, Hư Trúc may mắn được truyền nội lực hơn 70 năm của Vô Nhai Tử, học được tiểu vô tướng công, rồi dịch cân kinh. Sau này trở thành cao thủ bậc nhất, đứng ngang hàng với Tiêu Phong và Đoàn Dự. 3. Phương Chứng Đại Sư, trong Tiếu Ngạo Giang Hồ. Thiếu Lâm trong Tiếu Ngạo Giang Hồ tuy không xuất hiện nhiều, nhưng vẫn giữ vai trò trung gian trong đại cục tam phái, Thiếu Lâm, Ngũ Nhạc, Nhật Nguyệt Thần Giáo. Hình tượng trụ trì chùa Thiếu Lâm là Phương Chứng Đại Sư, ôn hòa, uyên bác, từng ngăn chặn tranh chấp đẫm máu giữa các phe phái, cao thủ. 4. Vô Sắc Thiền Sư và Giác Viễn Đại Sư, trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký. Cô gái xinh đẹp Quách Tương thầm yêu thần điêu đại hiệp Dương Quá, tìm lên chùa Thiếu Lâm hỏi Vô Sắc Thiền Sư thông tin về chàng. Quách Tương khi ấy thấy Giác Viễn Đại Sư bị xích thì bất bình, liền ra tay can thiệp chuyện nội tình Thiếu Lâm. Nàng thách đấu 10 môn võ công với Vô Sắc Thiền Sư, gây náo loạn chùa Thiếu Lâm một phen. Cũng từ việc này, Quách Tương hữu duyên tình cờ nghe được Giác Viễn Đại Sư đọc lại toàn bộ pho võ công Cửu Dương Thần Công trước khi ông viên tịch. Về sau Quách Tương lập ra phái Nga Mi, võ công vận dụng nguyên lý trong Cửu Dương Chân Kinh. Võ Lâm và triết lý Phật giáo. Môn phái Thiếu Lâm là chính đạo, biểu tượng cho sự kết hợp giữa Phật Pháp và võ học. Trong thế giới Kim Dung, khi võ lâm sa vào tranh đoạt, chính Thiếu Lâm là nơi giữ sự ổn định. Các cao tăng Thiếu Lâm nhiều lần đứng ra hòa giải các cuộc xung đột giữa các môn phái, thể hiện tinh thần phá mê khai ngộ, độ sinh cứu khổ. Trong Tiếu Ngạo Giang Hồ, cô gái xinh đẹp Nhậm Doanh Doanh dù liên tiếp sát hại 4 sư đồ của phái Thiếu Lâm, khi nàng đến chùa, phương trượng đã không trả thù mà đại xá cho nàng. Lại giữ nàng trong chùa dài ngày để mong nàng tự tu tỉnh. Tư tưởng ấy cho thấy một chiều sâu nhân sinh, võ học không phải chỉ để chiến thắng mà còn để giữ mình, tu tâm và hướng thiện. Một số tình tiết đáng nhớ về Thiếu Lâm trong kiếm hiệp Kim Dung. Trận chiến giữa Thiếu Lâm và các môn phái khác có mặt rất nhiều đại cao thủ tại đại sảnh đường. Khi đó bất ngờ xuất hiện một nhà sư già vô danh tăng, thị uy chưởng pháp, khiến cả võ lâm kinh hoàng. Trong Thiên Long Bát Bộ, Mộ Dung Bác và Tiêu Viễn Sơn suốt 30 năm lẻn vào tàng kinh cát trong chùa Thiếu Lâm, trộm sách võ, từ đó dẫn đến chuỗi kỳ ngộ đổi đời. Trong Thiên Long Bát Bộ, truyền thuyết về môn nội công dịch cân kinh, chỉ có người có duyên mới học được. Trương Vô Kỵ cùng quần hào Minh Giáo lên chùa Thiếu Lâm hỏi nguyên do về việc Ân Lê Đình phái Võ Đan bị đánh trọng thương. Tới nơi thấy chùa trống vắng, quang cảnh kinh hoàng như vừa trải qua trận chiến đẫm máu. 16 pho tượng La Hán sau lưng khắc dòng chữ: Tiên tru Thiếu Lâm, tái diệt Võ Đan, duy ngã Minh Giáo, Võ Lâm xưng vương. Diệt phái Thiếu Lâm trước, rồi diệt Võ Đan sau, chỉ còn mình Minh Giáo trong Võ Lâm đứng đầu. Đây chính là mưu sâu của Triệu Mẫn, quận chúa Mông Cổ, tàn sát rồi đổ tội cho Minh Giáo, gây chia rẽ giữa Thiếu Lâm và Minh Giáo, hai môn phái hùng mạnh nhất Trung Nguyên, có tinh thần phục quốc. Trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký, Thiếu Lâm tổ chức đại hội đồ sư, xử tội Tạ Tốn, mục đích là truy tìm Ỷ Thiên Kiếm và Đồ Long Đao. Khi ấy toàn bộ các môn phái và cao thủ võ lâm hội tụ trên núi Thiếu Thất. Tại đây Chu Chỉ Nhược dùng Cửu Âm Bạch Cốt trảo âm độc đả bại Trương Vô Kỵ, giành ngôi thiên hạ đệ nhất võ lâm.
Trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký, lệnh Hồ Xuân cùng quần hào các môn phái thuộc bàn môn tả đạo tấn công lên chùa Thiếu Lâm để giải cứu Nhậm Doanh Doanh, bị vây hãm trong động đá. Trong Tiếu Ngạo Giang Hồ, ngôi chùa thiên trên chốn giang hồ. Trong Kiếm Hiệp Kim Dung, môn phái Thiếu Lâm không chỉ là nơi xuất thân của nhiều anh hùng, mà còn là ngôi đền thiên bảo tồn tinh thần võ đạo. Với triết lý sâu xa, giới luật nghiêm minh, võ công uyên bác, Thiếu Lâm mãi là hình ảnh bất diệt của chính nghĩa, trí tuệ và lòng từ bi trong thế giới giang hồ.